Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Tại trận chiến trong niệm cảnh giữa Hứa Thị phu nhân và Ban Sơn Viên lần trước, chúng ta đã biết được rằng Hứa Thị thua cuộc sẽ lấy bảo giáp, còn Viên Chân Hiệt sẽ lấy kiếm kinh. Sau khi sai phái người nhà họ Lô đến để dụ dỗ, đe dọa Lưu Tiện Dương nhưng không đạt được mục đích, thì giờ đây nhóm người này phải tự nghĩ cách để có được hai cơ duyên này. Về phía Hứa Thị thì bà ta đã lấy mạng sống của Trầm Bình An ra để đe dọa Lưu Tiện Dương, khiến hắn phải ngoan ngoãn bán đi bộ bảo giáp gia truyền. Giờ chỉ còn lại bộ kiếm kinh đã được Viên Chân Hiệt nhận định là vật chắc chắn phải đoạt được. Tuy nhiên, vấn đề ở đây là Lưu Tiện Dương hiện tại đã coi như là đệ tử của Ngụy Cung, mà người đàn ông này cũng chính là thánh nhân tọa trấn tiếp theo ở nơi đây, kế nhiệm thay thế chỗ của Tề Tĩnh Xuân. Vì vậy, nếu Viên Chân Hiệt ra tay với Lưu Tiện Dương thì chẳng khác nào chính Dương Sơn va chạm mặt mũi với Phong Tuyết Miếu. Sẽ ra sao khi một môn phái kiếm tu đang phát triển mạnh và một binh gia tông môn nổi tiếng một châu xảy ra mâu thuẫn? Chưa kể đến kiếm tiên 11 cảnh trẻ nhất Đông Bảo Bình Châu là Ngụy Tấn cũng thuộc Phong Tuyết Miếu. Trước tình hình ấy, sự lựa chọn của Viên Chân Hiệt sẽ như thế nào chính là nghi vấn của Hứa Thị phu nhân vào lúc này. Trong lúc bà ta mải đoán già đoán non thì Ninh Siêu tìm đến lò rèn để nhờ Nguyễn sư phó luyện giúp mình một thanh kiếm tốt. Nàng đưa ra giá là toàn bộ số kim tinh tiền đồng của mình và một khối trảm long thạch cỡ lớn, làm cho cô nàng thất kinh chính là Ngụy Cung không chần chừ mà đã lập tức đồng ý vụ giao dịch này. Ngay từ đầu, vốn là ông có ý định thanh kiếm đầu tiên mình rèn ra kể từ khi thoát khỏi Phong Tuyết Miếu sẽ dành cho Ngụy Tấn, cũng là để đền bù cho nhân quả đã từng nhận từ tông môn cũ. Nhưng nay lại đồng ý dành thanh kiếm đó cho Ninh Diêu, không phải vì nữ nhân này xinh đẹp mà là vì muốn thanh kiếm mình sắp rèn ra lần này là một thanh kiếm có lực sát thương cực lớn với yêu tộc. Tâm nguyện của ông là muốn nó sẽ được uống máu tại nơi yêu tộc nhiều nhất, đó là kiếm khí trưởng thành, man hoang thiên hạ và cũng là quê nhà của Ninh Diêu. Lại nói, sau khi ba thế lực sai người đến lấy đi áp thắng vật tại Ly Châu Động Thiên này, thì thời gian tòa Động Thiên tồn tại cũng không còn bao lâu nữa, thậm chí nó có thể sụp đổ bất cứ lúc nào. Những người trẻ tuổi trong đây đã được trưởng bối đưa ra ngoài hết rồi, còn những kẻ như Trầm Bình An sót lại cũng chỉ có thể đếm trên đầu ngón tay. Mà trong số đấy có Mã Khổ Huyền, một thiếu niên sở hữu thiên phú cực cao, có thể coi như là một vị thần đứng đầu trong lôi bộ chuyển kế. Kẻ này trở thành cơ duyên mà nhóm người đến đây thu hồi áp thắng vật, muốn mang về tông môn để bồi dưỡng. Trong đó, có người đứng đầu đạo giáo Bảo Bình Châu là Thần Cáo Tông và binh gia đứng đầu Chân Vũ Sơn. Bên nào đoạt được Mã Khổ Huyền thì sẽ nhận được một lượng lớn khí vận kèm theo trên thân của hắn. Mà Dư Thị Vụ của Chân Võ Sơn đã là binh gia tu sĩ 10 cảnh, cho nên có đến thêm 5 đôi kim đồng ngọc nữ nữa cũng không thể tranh đoạt Mã Khổ Huyền về cho phía đạo gia. Huống hồ, hai người này đến đây có ngọc nữ còn có mục đích khác là chạy trốn khỏi việc bị sư phụ già ép song tu, còn kim đồng thì chỉ chú trọng đến cơ duyên có lợi cho bản thân trước, rồi mới nghĩ đến lợi ích của môn phái. Về phía Mã Khổ Huyền, sau khi biết binh gia tu sĩ là kiểu có thể sát nhân mà không phải lo lắng về chân quả, nên cậu ta đã đồng ý đi theo Dư Thị Vụ về Chân Võ Sơn. Tuy nhiên, trước đó cậu phải xử lý Trầm Bình An để kết thúc mối nhân quả đời trước. Nguyên nhân là vì Đại Ly Hoàng hậu hiện tại đã dùng tiên tài và địa vị để dụ dỗ cha mẹ Mã Khổ Huyền xuống tay với cha của Trầm Bình An, biến hắn thành mồi câu cơ duyên cho Tống Tập Tân. Cho nên có thể nói, mối thù giữa Trầm Bình An và Mã Khổ Huyền là thù diệt môn cũng không quá đáng. Chính vì thế mới có cuộc chiến của hai thiếu niên trẻ tuổi này. Tuy nhiên cũng phải nói rằng Mã Khổ Huyền mặc dù cực kỳ kiêu căng về tư chất lẫn tâm tính và tầm mắt bản thân, nhưng hắn cũng phải công nhận là hắn đã chú ý đến Trầm Bình An từ rất sớm. Hắn coi Trầm Bình An là người đồng đạo với hắn, còn những kẻ như Tống Tập Tân hay Triệu Diêu mà nói thì không bằng cái móng chân của Trầm Bình An. Vì thế, giờ khắc này đối chiến với nhau, Mã Khổ Huyền thật sự coi Trầm Bình An như một đối thủ chân chính. Sau một hồi đấu qua đá lại, rốt cuộc là nhân quả với nhà Trầm Bình An còn chưa xử lý xong thì Mã Khổ Huyền lại nghe tin người bà mà hắn vô cùng yêu thương lúc ở nhà đã bị sát hại. Kẻ ra tay với bà hắn là một nhóm người bên ngoài đến đây tìm cơ duyên. Tuy nhiên, khi Mã Khổ Huyền truy bắt hung thủ chỉ tóm lại được một thiếu nữ mà thôi. Nàng là con gái của thủ lĩnh của một thế lực tự xưng là Nam Hải Độc Kỵ Lang. Về sau, một tay Mã Khổ Huyền đã tận diệt toàn bộ thế lực này, đến một con kiến cũng không bỏ sót. Thế nhưng, hắn vẫn giữ lại cô gái này để mà tra tấn. Thậm chí, nàng có chuyển thế thì cũng bị hắn tìm được rồi khiến nàng thức tỉnh ký ức kiếp trước để mà tiếp tục giày vào nàng. Quay trở lại với Trầm Bình An, sau khi rời khỏi cuộc chiến với Mã Khổ Huyền, trên đường về nhà, hắn đã gặp Tề Tiên Sinh. Hôm nay, ông đích thân đến trao cho hắn hai con dấu là Sơn Tự Ấn và Thủy Tự Ấn do chính tay ông khắc. Ngoài ra, còn một cây kiếm gỗ hòe lấy từ gỗ cây hòe già tại trấn nhỏ này. Trong cây kiếm có một hương hỏa tiểu nhân của cả Ly Châu Động Thiên này trong suốt 3.000 năm. Đây cũng là đại biểu cho khái niệm thần tại nơi này. Chưa dừng lại ở đó, Tề Tiên Sinh cũng nhờ Trầm Bình An đưa 5 đệ tử của mình đến Sơn Nhai Thư Viện tại Đại Tùy, là một nơi cách đây rất xa, rất xa. Đến đây thì cũng hết tập 9 Kiếm Lai 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.